Moshi moshi kame yo kame san yo Sekai no uchi de omare horo Ayumi no noro I mono wana I Do shite sonna ni noro I no ka. Mình tên là Khoa, mình chơi Kendama được khoảng 10 năm, trình độ đẳng 3. Kendama là một trò chơi truyền thống của Nhật, nó hoàn toàn bằng gỗ. Cấu tạo gồm có hai phần chính là ken, nghĩa là cái kiếm, dama là quả bóng hay là viên ngọc, được kết nối với nhau bởi một sợi dây. Trên ken thì có những cái cốc to, cốc nhỏ, cốc đáy và mũi nhọn. Tất cả các điểm đấy đều có thể đỡ được quả. Về cơ bản, cách chơi Kendama là bạn sẽ cố gắng tung hứng lên và đỡ quả bóng dama vào các vị trí ở trên thân ken. Hoặc bạn có thể cầm quả bóng để đỡ ken ngược lại trên các vị trí khác. Trò chơi Kendama được cho là du nhập từ châu Âu vào Nhật Bản trong những năm 1777. Năm 1919, Kendama được thiết kế lại có hình dáng giống như Kendama hiện đại chúng ta đang nhìn thấy. Sau chiến tranh thế giới lần thứ hai, Kendama đã bị rơi vào cơn lãng. Những năm 1960 thì Kendama được phát triển trở lại. Năm 1975 thì Hiệp hội Kendama Nhật Bản ra đời thì họ đã chuẩn hóa kích thước Kendama và chuẩn hóa các bộ khung quy tắc chơi. Trò chơi Kendama này thực ra là phù hợp với cả tất cả mọi người. Đơn giản, nhỏ gọn, có thể mang đi vào chơi bất cứ đâu khi bạn chờ đợi hoặc là khi bạn mệt mỏi bạn đứng lên bạn chơi một chút. Còn để mà có thể đạt đến những trình độ cao hơn để thi đấu thì mọi người sẽ phải luyện tập rất là nhiều. Nó giống như bất cứ cái bộ môn thể thao khác nào mà bạn tham gia, bạn phải đổ mồ hôi luyện tập và phải thất bại rất là nhiều. Trò chơi Kendama thì là một trò chơi vận động giúp sức khỏe của chúng ta tốt hơn. Nó giúp chúng ta bền bỉ hơn. Ngoài ra là chơi Kendama thì giúp tăng cường khả năng phối hợp tay và mắt. Khi mà bạn biết chơi Kendama thì bạn có thể kết nối với mọi người. Qua Kendama thì mình có thêm những người bạn mới. Mình đã lập ra một nhóm Kendama để có thể mời thêm các bạn cùng yêu thích bộ môn này cùng chơi. Câu lạc bộ Kendama Việt Nam được thành lập từ năm 2012. Lúc đầu chỉ có 3-4 thành viên thôi, gồm những người yêu thích Kendama. Bọn mình kết nối với nhau để cùng tập luyện. Sau này mọi người mới đặt thêm cái mục tiêu là truyền bá bộ môn này ở Việt Nam để cho nhiều bạn trẻ và nhiều người được biết đến bộ môn này hơn. Đây là bảng 11 động tác cơ bản của phần Q này, bao gồm các động tác ban đầu dễ nhất là Ozara là đỡ vào cốc to này, Kozara là cốc nhỏ, Chizara là cốc chung, Rosoku là ngọn nến này, Tomeken là đỡ vào spike, đỡ vào mũi nhọn đấy ạ, Hikoki máy bay, động tác Furiken, Nihon Ishiu là vòng quanh Nhật Bản này, Sekai Ishiu vòng quanh thế giới và Todai là ngọn hải đăng. Động tác số 11 cuối cùng là Moshikame. Bình thường thì sẽ mất khoảng tầm 1 tuần đến 1 tháng để có thể làm được các cái động tác này.
Tập Kenama lúc đầu mọi người tưởng là sẽ mỏi tay bởi vì cầm tung, nhưng mà thực ra nó sẽ mỏi chân. Bởi vì là chúng ta sẽ sử dụng cái đầu gối rất là nhiều, chúng ta phải nhún xuống để mà đỡ những quả bóng. Chúng ta phải phối hợp chuyển động của cả cơ thể mình. Để mà chơi Kenama một cách vui vẻ và nhanh tiến bộ hơn thì các bạn nên tham gia các cái nhóm tập. Ở đó thì những người chơi trước đó rồi họ biết kỹ thuật và họ sẽ hướng dẫn cho mình các cái tip để mình có thể làm tricks dễ dàng hơn. Còn tốt nhất thì các bạn có thể tham gia cùng chúng mình.